Xin chào các bạn, mình là Thủy, người cùng đồng hành với các bạn trong podcast Tiếng Việt thật dễ này. Hôm nay là ngày 25 tháng 8 năm 2025. Bạn đã làm gì vào cuối tuần vậy? Hôm qua mình đã đến tham quan Bảo tàng Quốc gia của Hàn Quốc. Bạn có thích đến bảo tàng không? Khi còn nhỏ, mình không thích đến bảo tàng lắm. Nhưng càng lớn, mình càng thích đến thăm tất cả các loại bảo tàng. Bảo tàng không chỉ là nơi lưu giữ hiện vật mà còn là nơi kể lại những câu chuyện về lịch sử, văn hóa, nghệ thuật và khoa học. Mỗi bảo tàng giống như một cuốn sách khổng lồ mà chúng ta có thể tìm hiểu một cách sinh động. Đầu tiên, chúng ta hãy cùng tìm hiểu những loại bảo tàng nào phổ biến trên thế giới nhé. Bảo tàng nghệ thuật, đây là nơi trưng bày tranh, tượng và các hình thức nghệ thuật khác. Ví dụ nổi tiếng nhất là Bảo tàng Louvre ở Paris, nơi có bức tranh Mona Lisa. Bảo tàng lịch sử là nơi lưu giữ hiện vật, tài liệu về quá khứ của một quốc gia hay một dân tộc. Ví dụ, Bảo tàng Anh có hàng triệu hiện vật từ khắp nơi trên thế giới. Bảo tàng khoa học tự nhiên là nơi trưng bày mẫu vật, động vật, thực vật, khủng long, vũ trụ, giúp công chúng hiểu rõ hơn về thế giới tự nhiên. Bảo tàng công nghệ, nơi đây tập trung vào các phát minh và sự phát triển của khoa học kỹ thuật qua nhiều thời kỳ. Ngoài ra còn có những loại bảo tàng đặc biệt khác, ví dụ như bảo tàng ngoài trời, bảo tàng chuyên ngành, bảo tàng tưởng niệm, vân vân. Như vậy, có thể thấy bảo tàng không chỉ có một kiểu duy nhất mà rất đa dạng và phong phú, phù hợp với nhiều sở thích khác nhau. Bây giờ chúng ta cùng đến Việt Nam để xem có những bảo tàng nào đáng tham quan nhé. Ở Hà Nội có Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam. Đây là nơi giới thiệu văn hóa của 54 dân tộc tại Việt Nam. Du khách có thể xem nhà sàn, trang phục truyền thống, nhạc cụ dân gian và thậm chí tham gia một số trò chơi dân gian. Cũng tại Hà Nội có Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, trưng bày nhiều tác phẩm nghệ thuật từ truyền thống đến hiện đại. Ngoài ra, mới đây Hà Nội còn có thêm Bảo tàng Vũ trụ, nơi giới thiệu về các hành tinh, tàu vũ trụ và khám phá ngoài trái đất. Đây là điểm đến mới lạ, đặc biệt hấp dẫn cho các bạn nhỏ và những người yêu thích thiên văn học. Nếu vào miền Trung, bạn có thể ghé Bảo tàng Chăm ở Đà Nẵng, nơi lưu giữ nhiều tượng và hiện vật của vương quốc Champa cổ xưa. Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, có Bảo tàng chứng tích chiến tranh, giúp du khách hiểu hơn về lịch sử và hậu quả của chiến tranh ở Việt Nam. Khi đến bảo tàng, du khách không chỉ đi tham quan hay chụp ảnh, bạn còn có thể tham gia các hoạt động sau. Tham quan có hướng dẫn viên, nghe giải thích chi tiết về từng hiện vật. Ngoài hướng dẫn viên, du khách cũng có thể sử dụng máy nghe thuyết minh tự động hay robot thuyết minh. Có nhiều ngôn ngữ khác nhau để nghe giải thích. Tham gia hoạt động trải nghiệm, ví dụ thử làm gốm, chơi nhạc cụ hoặc tham gia trò chơi nhân gian. Tham gia workshop hay lớp học nhỏ, đặc biệt dành cho trẻ em. Nghỉ ngơi, uống cà phê hay mua quà lưu niệm trong khuôn viên bảo tàng. Chính vì vậy, bảo tàng ngày nay đã trở thành một không gian văn hóa sống động, nơi học tập kết hợp với giải trí. Và quan trọng hơn, bảo tàng chính là nơi giữ lại ký ức của nhân loại. Những hiện vật lịch sử không chỉ thuộc về một quốc gia mà còn là tài sản chung của cả thế giới. Như vậy, hôm nay chúng ta đã cùng tìm hiểu về nhiều loại bảo tàng, các loại bảo tàng nổi bật ở Việt Nam, những hoạt động thú vị tại bảo tàng và ý nghĩa to lớn của việc bảo tồn bảo tàng trên thế giới. Hy vọng sau tập podcast này, khi có dịp, các bạn sẽ ghé thăm các bảo tàng ở Việt Nam để trải nghiệm, học hỏi và tìm hiểu thêm về văn hóa, lịch sử của đất nước Việt Nam. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong những tập tiếp theo của Tiếng Việt thật dễ. Nếu các bạn có ý tưởng gì cho tập podcast tiếp theo, bạn hãy để lại bình luận nhé. Tạm biệt.